Sẽ có mắc xin gửi tới quý bà con dòng sát gạo mini gia đình. Đây là mẫu đang được sử dụng phổ biến hiện nay của Hoàng Anh 6666. Máy thì vừa có chức năng sát gạo, vừa có chức năng lọc sàn, rất là thuận tiện cho nhu cầu của gia đình mình. Đây ạ. Đấy, máy được thiết kế rất là dày dặn và chắc chắn, khung rất là dày. Được thiết kế thêm sàng rung lọc sạn. Trong quá trình sử dụng thì gạo bà con có nhiều sạn thì mình dùng máy này nó sẽ lọc cho mình rất là đẹp và sạch cả, không gãy gạo. Khi sát thì sẽ không bị gãy gạo. Ngoài ra thì trong quá trình sử dụng mẫu mã mới nhất hiện nay thì điều chỉnh gạo thì được điều chỉnh bằng những con số rất là thuận tiện. Đấy. Máy thì có ốp bảo vệ để trong quá trình hoạt động an toàn nhất. Để tư vấn bà con liên hệ qua hotline nhé, 0968 248 261 ạ. Pin yếu